Chào mừng các bạn đã quay trở lại kênh. Mình là Quỳnh, đang sống và làm việc tại Melbourne. Trong video ngày hôm nay mình sẽ dựa trên kinh nghiệm của bản thân nói cho các bạn biết chi phí sinh hoạt ở Úc trong một tháng của mình là bao nhiêu. Nếu bạn đang có dự định đi du học Úc mà đang còn băn khoăn về vấn đề này thì đây chính là video dành cho bạn đó. Ok, bây giờ thì mình bắt đầu thôi. Đầu tiên là thuê nhà. Thuê nhà đắt hay rẻ thật ra phụ thuộc vào mỗi người. Có thể bạn thích ở ngay trung tâm thành phố, hội tụ tất cả những nơi mua sắm, ăn uống, vui chơi, giải trí, bar pub các kiểu thì nó đắt hơn. Còn ở xa xa thành phố một tí như mình nè, nó sẽ rẻ hơn. Rồi thì ở một mình một phòng hay là hai mình một phòng để cưa đôi chi phí thì đó tùy thuộc vào mức chịu đựng trong sinh hoạt chung cũng như khả năng chi trả của bạn hàng tháng. Ok, theo kinh nghiệm của mình thì từ rẻ tới đắt nó sẽ dao động từ khoảng 500 tới 800 đô một tháng. Tiếp theo là tìm nhà ở đâu. Bên này tụi mình có một hội sinh viên Việt Nam ở Melbourne ở trên Facebook, bao nhiệt tình luôn. Từ ăn uống, nơi ở tới hư chìa khóa cửa, hư tường, hư nước. Các bạn lên đó hỏi đảm bảo sẽ có câu trả lời. Thiệt mình chưa thấy nhóm nào mà nhiệt tình như cái nhóm đó ở trên Facebook luôn á. Còn không thì những trang web phổ biến nhất cho việc thuê nhà thì là Gumtree, Real Estate hoặc là flatmates.com.au. Một phương án nữa đối với các bạn dưới 18 tuổi đó là homestay, là ở với người dân bản xứ bên này nè. Thường thì mấy host người ta cũng khá là thân thiện. Sự hiện diện của bạn là nguồn thu nhập chính của người ta mà. Miễn là các bạn ở gọn gàng, sạch sẽ, không gây ồn ào, ảnh hưởng tới sinh hoạt chung là người ta ok hết. Còn nếu mà ở được nhà người thân bên này thời gian đầu thì quá tốt rồi. Nếu mà muốn ở gần khu người Việt để cho có cảm giác thân thương hoặc là đơn giản chỉ dễ đi chợ thôi thì Springvale, Footscray, Sunshine, St Albans là những cái tên rất thân thuộc với cộng đồng người Việt tại Melbourne. Tiếp theo là mình tới ăn uống nha. Một bữa ăn bình dân nhất ở Melbourne mình thấy có giá khoảng 10 tới 15 đô mỗi bữa đó. Nếu mà làm phép tính nhân 3 theo kiểu mà ăn truyền thống ngày 3 bữa sẽ là 900 đô tới 1.350 đô mỗi tháng, đúng không? Là 20 triệu tiền Việt Nam đồng đó. Cái gì mà tiền ăn mỗi tháng 20 triệu. Nhưng mà đừng có lo nha, trên thực tế thì bạn đâu có phải lúc nào cũng ăn ngày 3 bữa, mà đâu phải bữa nào cũng đi ăn ngoài đâu, đúng không? Hoàn toàn có thể làm bữa sáng cho mình với giá chắc chưa tới 5 đô đâu. Còn bữa trưa và bữa tối á, nếu như mà biết tự nấu ăn nào với lại là tự thì mỗi bữa chắc có khi chưa tới 7-8 đô đâu. Đối với những tháng thiếu thốn, bản thân của mình có thể ép nó xuống ngày một bữa thì tiền ăn 400-500 tháng là dư sức đối với mình rồi. Đối với những tháng thiếu thốn nha, còn những tháng mà dư dả thì mình có thể YOLO. Còn nếu như mà không biết nấu ăn thì sao? Nhân chứng sống đang ngồi trước camera và nói chuyện với bạn đây nè. Tại mình cũng đâu biết nấu ăn đâu. Hồi trước khi qua đây mình đâu biết nấu ăn đâu. Và qua đây xong rồi mình cũng đâu biết nấu ăn đâu. Nhưng mà mình cũng đảm bảo với bạn luôn là chỉ cần dầu ăn, tỏi, mắm, đường là kiểu gì bạn cũng nấu được hết trơn á. Thì cứ dầu nóng xong rồi bỏ tỏi xong rồi xèo xong là chín ăn thôi. Ok, tiếp theo là cái thứ mấy nhỉ? Thứ ba, thứ tư gì đấy. Phương tiện đi lại. Mình sẽ nói cả phương tiện công cộng và xe hơi luôn. Sẽ có lợi cho các bạn ở trung tâm Melbourne nè. Có một phạm vi cũng nhỏ thôi, gọi là free tram zone. Thì các bạn đi ăn, đi uống, đi học, đi làm, đi tới, đi lui, đi đâu cũng được. Miễn là trong cái phạm vi nhỏ này á, sẽ được miễn phí đi tram. Cái này thì mình đã có nói một lần trong video xưa rồi, không biết là mình có nên bỏ lên đây không. Có một thẻ gọi là MyKey. Mình không biết là có trong ví của mình không. Thẻ này sẽ dùng để đi chung cho tàu, tram và xe buýt luôn. Theo mình giá cũng hơi cao một xíu. Nếu bạn là sinh viên, 150 một tháng, 9 đô một ngày, 450 đô nếu đi về trong vòng 2 tiếng đồng hồ. Tại sao một ngày tới 9 đô la mà một tháng chỉ có 150? Đơn giản thôi, giống như gói vậy đó. Nếu mà bạn đi nhiều, ngày nào cũng đi thì sẽ có một lựa chọn mua với giá thấp hơn. Ok, cũng nên tìm nhà gần tram hoặc train để tiện đi lại. Nếu mà bạn đã có bằng lái xe ở Việt Nam thì có được lái xe bên này không? Mình cũng chưa biết nữa, cho mình hỏi ngược lại. Trên cái bằng lái xe ở Việt Nam hiện tại á, là bằng tiếng Anh hay là bằng tiếng Việt? Nếu như mà bằng tiếng Anh thì mình nghĩ là có thể chạy được đó. Như bản cũ mà vẫn là tiếng Việt thì mình tin là phải có một bản dịch sang tiếng Anh có công chứng kẹp với bản gốc, rồi thì lúc đó bạn mới được chạy ở đây. Và cái nơi dịch cũng phải là ở đâu cũng được, hoặc là mình tự dịch rồi đem đi công chứng là được nha. Nơi dịch cũng phải đáp ứng đúng tiêu chuẩn mà bên này người ta chấp nhận nè. Nơi nào thì mới gọi là đúng tiêu chuẩn mình sẽ về tìm hiểu, tại hiện tại mình cũng chưa biết nữa. Mình sẽ để ở đây.
Xe bên này thì mua ở đâu? Đa số những người mình biết xung quanh mình toàn là sử dụng trang web carsales.com.au thôi. Trên này sẽ có tất cả mọi dòng xe từ mới tới cũ, Toyota, Mazda, Honda, Mitsubishi, các kiểu. Từ 2.000 tới 5.000 là đã có mua được rồi. Tuy nhiên cũng chính vì second hand nó cũng sẽ dễ bị hư chỗ này, hỏng chỗ kia. Xe là cái mà bạn dùng đi những lúc mà bạn cần mà. Mình cũng không biết cái sự kiên nhẫn của mình hay sao. Nếu mà với con trai thì chắc là ok, nhưng mà đối với mình á, mất công như vậy thì mình thà đi public transport còn hơn á. Chắc tại mình bánh bèo thôi. Vẫn second hand nhưng mà chạy ngon, khoảng từ 10 tới 15.000 đó. Nhưng mà dù là 2.000, 5.000 hay 15.000 đi chăng nữa thì cũng chưa có dừng ở đó nha. Tại vì bên này cũng phải trả thuế đường, rồi bảo hiểm, phí đăng ký, rồi phí bảo trì, rồi các kiểu. Cụ thể là bao nhiêu thì mình cũng thật sự không nhớ nữa. Mình sẽ tính sơ sơ tổng xong rồi mình lại quăng ra ở đây cho các bạn xem nhé. Một cái cũng quan trọng không kém đó là xăng thì cũng lên xuống, cho nên là mình cũng không có biết cụ thể. Có thể nói là xăng không quá đắt ở bên này. Cái tiếp theo là tiền điện, nước, internet và ga. Trong mấy loại tiền này thì chỉ có tiền ga là khác với Việt Nam thôi, đúng không? Ga bên này người ta tính riêng cho nước nóng nè, sưởi mà nếu mà gắn trong hệ thống nhà đó, bếp. Vậy đó, tổng tất cả các loại bill điện, nước, ga, internet chia ra cho mấy người ở trong nhà của bạn sẽ khoảng từ 80 tới 100 đô một tháng. Tất nhiên là nếu như mà bạn biết phân bổ hợp lý nha, chứ còn trường hợp mà dùng sưởi 24/24 thì thôi mình cũng thua rồi đó. 80 đô cho tất cả các loại bill thì mình nghĩ so với mức sống ở đây cũng không quá cao đâu. Riêng mình là 120 đô một tháng riêng cho cái điện thoại thôi. Tại sao biết không? Cái điện thoại này là mình mua trả góp. Hồi đó không có điện thoại quay vlog, video này kia, điện thoại của gấp quá đâu có được đâu, nên là mình phải mua gấp một cái mới. Mua đứt một cái thì đâu có đủ đâu, nên là mình phải ký hợp đồng mua trả góp. Thế là tháng nào Optus là cái chỗ mà mình mua điện thoại á, tháng nào anh cũng trừ của mình 120 trong tài khoản hết trơn á. Rồi cuối cùng nghe là có vẻ thừa nhưng mà không thể nào thiếu được, đó là hoạt động giải trí. Cái này thì phạm vi khá rộng, bạn có thể đi dạo ngoài công viên, window shopping, thăm viện bảo tàng hoặc vào thư viện, tha hồ đọc sách gì đấy thì sẽ không tốn của bạn một xu nào hết. Còn những hoạt động cơ bản khác, vé xem phim khoảng 25 đô, tập gym khoảng 15 đô một tuần, bar, pub các kiểu thì vé vào cổng 25-30 đô gì đấy. Đó là vé vào cổng thôi nha. Còn uống bao nhiêu thì tùy bạn. Tất nhiên tùy chỗ thì nó sẽ lên xuống. Tuy nhiên sẽ có một vài mẹo. 25 đô bạn có thể giảm nó xuống còn 13 đô chẳng hạn. Hoặc là từ 25 đô xuống free luôn. Khách hàng trung thành nè, thẻ thành viên rồi đó, giờ thấp điểm, hoặc là các doanh nghiệp bắt tay với nhau hợp tác thì người tiêu dùng như mình sẽ được hưởng lợi. Hoist bắt tay với Optus là chỗ mà mình ký điện thoại khi nãy đó. Nếu mua vé xem phim ở Hoist thì là 25 đô, nhưng nếu mua vé xem phim của Hoist mà dùng tài khoản của Optus sẽ được 13 đô. Trong khi vào xem phim thì trải nghiệm cũng như nhau thôi mà được giá vé rẻ hơn nữa luôn. Bởi vậy những cái đó là mình tiết kiệm được một khoản nào thì mình tiết kiệm, ok. Còn kiểu gì mà từ 25 đô xuống còn free á, nếu mà bạn đi uống bia uống rượu đồ, cái đó mình không khuyên nha. Nhưng ladies night, happy hour mấy mình sẽ không đào sâu vấn đề đó, nhưng mà sẽ có những trường hợp được giảm giá rất nhiều hoặc là free. Không thể nào bỏ qua dịp sinh nhật ở Melbourne thì bạn sẽ được trải nghiệm rất là nhiều thứ miễn phí. Cái này thì thật sự là một niềm an ủi rất là lớn đối với mình luôn đó. Tại vì xưa giờ đa số mình đâu có tổ chức sinh nhật đâu. Trà sữa ở Chat Time nè, salad miễn phí ở Sumo Salad, kem miễn phí ở Baskin Robbins, burger miễn phí ở Hungry Jack nè, Starbucks cũng sẽ cho một đồ uống miễn phí, nước trái cây ở Boost Juice miễn phí nè, xong rồi ăn gà miễn phí ở Nando's. Churro miễn phí ở San Churro. Churro này mình đặc biệt thích luôn á. Bột gì đó xong rồi người ta nhúng vô dầu deep fry, lấy lên xong rồi rắc một lớp đường nha, xong rồi chấm sô cô la ăn. Trời ơi, thực ra nghe thì cũng không có cái phần nào trong đó là bổ béo hết, nhưng mà sinh nhật của mình một năm ăn vài lần thì cũng đâu có sao đâu, đúng không? Đôi khi mình cũng cần mấy cái treat đó trong cái cuộc sống khó khăn này. Công việc mà sinh viên Việt Nam có thể làm và mức lương chi trả cho mỗi ngành nghề là bao nhiêu. Mình mong đợt dịch này lắng xuống, video này sẽ trở nên hữu ích đối với những bạn dự định đi du học Úc và đặc biệt là tại Melbourne nhé. Nãy giờ là mình run lắm rồi đó, vì mình không có mang khẩu trang á. Nếu mà đi cũng phải mang cái này theo nè. Đó, bây giờ mình phải tắt máy video đây và trời
sau lưng mình có người thấy chưa, bạn thấy có người mang khẩu trang không đó. Ví dụ như mình đang quay phim này nè, chú công an đi qua mà chú thấy mình đó, có thể là mình bị phạt 200 đô luôn á. Hồi nãy giờ là quay phim mình hồi hộp lắm luôn á. Nếu các bạn thích video này thì đừng quên cho mình một like, bật chuông theo dõi để tuần sau mình còn gặp nhau nhé. Cảm ơn các bạn đã ngồi tới cuối video và hẹn gặp lại. Bye. Cảm ơn bạn Hương Mai, Thùy Phương, Đinh Trần Phương Uyên, Lan Anh Ngô, bạn Tú và bạn Lành đã tích cực comment và ủng hộ cho channel của mình nhé. Hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo.